Nhã Kỳ xin chào quý vị và các bạn. Huế, kinh đô cũ của Việt Nam, nhưng vẫn mới mẻ và độc đáo với nhiều người bạn nước ngoài. Họ đến Huế và bất ngờ khám phá được nhiều giá trị văn hóa đẹp ở một thành phố giàu lịch sử. Những câu chuyện Huế cũng bắt đầu từ đây. Kỹ sư dân dung Huế Đức và người ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng gặp gỡ với ông Lee Kang Ho và khám phá những trải nghiệm văn hóa Huế cùng người đàn ông đến từ Hàn Quốc này. 안녕하세요. 저는 이강호 사장입니다. 후에 온 지는 2년 5개월이 되었고요. 제가 온 후 바로 코로나가 발생하여 한국에는 한 번도 못 가고 2년 넘게 쭉 후에에서 생활하고 있습니다. 2년 동안 생활하다 보니 후에의 날씨와 문화, 음식에 잘 적응을 해서 앞으로도 후에에서 쭉 오랫동안 일하고 싶습니다. Sinh ra và lớn lên ở thành phố Đông Hê, tỉnh Gangwon. Ông Lee Kang Ho từng học ngành ICT trường đại học Sokyong. Đến Huế làm việc cách đây 2 năm, dù là lậm nhiều thứ, nhưng ông Lee vẫn đang âm thầm tìm hiểu để thích nghi. Với người đàn ông sinh năm 1972 này, Huế giống như một quyển sách văn hóa lịch sử hay và thấm đậm những giá trị khiến ông cứ muốn khám phá. Cuộc sống ở Huế của ông Lee vì vậy trở nên vô cùng thú vị. 2 năm ở Huế không quá lâu, nhưng cũng giúp ông có thêm vốn sống và những trải nghiệm khó quên về công việc, cuộc sống và con người nơi đây. Xin chào ông Lee Kang Ho. 안녕하세요. Cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình ngày hôm nay. Điều mà ông mong muốn khi nhận lời mời tham gia chương trình ngày hôm nay là gì? 제가 이 프로그램에 참석하는 것을 결정한 이유는 여러 가지가 있습니다. 제가 지금 하고 있는 일이 관광하고 관련이 있고요. 그리고 콘텐츠를 제작하기 위해서는 후회의 전통과 문화 이런 쪽으로 관심을 많이 가지고 있었습니다. 그래서 이런 기회가 있으면 항상 참석하려고 하는 생각을 가지고 있었고요. 그리고 한국 사람들은 후회를 잘 모르는데 이번 기회에 후회를 한국에 알리고 한국의 문화를 후회에 알릴 수 있는 기회가 될 것으로 생각해서 참석을 결정했습니다. 또 다른 이유로는 VR센터를 이번 기회에 좀 홍보를 할 수도 있고, 그리고 마지막으로 코로나 때문에 이제 자신이 많이 심체가 돼 있는데 이번 기회에 뭔가 활력을 줄 수 있을 거로 생각해서 참석을 결정했습니다. 제가 프로그램에 참석을 결정한 후 한국 사람은 이 프로그램에 처음 참석한다는 얘기를 들었습니다. 그래서 지금 어깨가 많이 무겁습니다. Vậy tại sao ông lại quyết định chọn Huế là nơi để sinh sống và làm việc trong hơn 2 năm qua? 전에 계시던 분이 한국으로 복귀를 하게 됐습니다. 그래서 본사에 계신 대표님이 저에게 베트남 지사에 가서 근무하는 게 어떻겠냐고 물어본 적이 있었습니다. 저는 그 전에 후에가 한국의 경주처럼 전통 문화가 살아 숨쉬는 도시라는 걸 알고 있었고요. 오기 전에 한번 출장 온 경험도 있습니다. 그때 느낌이 상당히 좋았습니다. 저는 전통이나 문화에 관심이 있고, 그리고 그 당시에는 새로운 일을 하고 싶어서 후에 오는 것에 대해서 한순간에 망설임도 없이 오케이를 했고요. 그래서 지금 제가 여기 있습니다. Những người nước ngoài luôn có niềm vui riêng khi chọn sống và làm việc tại thành phố Huế. Và ngay bây giờ, Nhã Kỳ sẽ cùng các bạn tìm hiểu một chút về công việc của ông Lee Kang Ho trong hơn 2 năm sống ở Huế. Hiện tại, ông Lee Kang Ho đang điều hành trung tâm VR ở Đại Nội Huế, đồng thời làm giám đốc công ty YST Hàn Quốc, chi nhánh Huế, chuyên về công nghệ thông tin và truyền thông. Lee Kang Ho cùng các cộng sự của mình đã làm việc chăm chỉ, ứng dụng thành tựu khoa học và công nghệ hiện đại để tạo nên các sản phẩm hấp dẫn, góp phần phát triển du lịch thông minh. Công nghệ thực tế ảo VR giúp du khách có nhiều trải nghiệm đặc biệt và hấp dẫn hơn. Đối với họ, thăm kinh thành Huế không chỉ là được đặt chân đến nơi họ muốn khám phá, mà hơn thế nữa, họ có thể quay ngược lại thời gian, hòa mình vào đời sống, sinh hoạt và các nghi thức của chốn cung đình xưa thông qua ứng dụng thực tế ảo VR. Ông Lee Kang Ho luôn muốn cùng các cộng sự ghi lại nhiều hình ảnh về Huế, đặc biệt là về kinh thành Huế, thử nghiệm nhiều lần, hội ý và chỉnh sửa nhiều lần để có được những hình ảnh VR sinh động, chân thực.
일단 일하면서 가장 큰 저희가 문제점은 일단은 후에 왕궁이 이제 전쟁으로 소실이 됐었는데 요거를 옛날 자료들이 그렇게 많지가 않았어요. 그래서 저희가 그런 거를 이제 복원하는, 그래픽으로 복원하는 작업에서 그런 자료들이 좀 많이 부족하다 보니까 그런 거를 이제 자료를 수집하거나 이런 걸 저희가 참고할 만한 자료를 찾는 게 좀 어려웠었는데, 그런 거를 이제 저희 지사장님이 이제 HMCC나 이렇게 좋은 관계를 유지하시면서 자료 요청도 많이 해주시고, 그렇게 해서 저희가 자료를 많이 받아서 많이 도움이 됐었습니다. Mình được làm việc với sếp Lý được khoảng tầm 2 năm và mình cảm thấy là học được ở sếp là cái tính cầu toàn và chỉnh chu trong công việc. Bên cạnh đó thì sếp khá là gần gũi và thân thiện với nhân viên, quan tâm và hỗ trợ để đời sống của nhân viên khá là nhiều. Làm việc với ông thì mình cảm thấy sự thoải mái và như được tiếp lửa trong cái công việc của mình nhiều. Sếp Lý luôn đi tìm tòi những cái mới để sáng tạo ra những nội dung mới, luôn luôn cập nhật để cho khách hàng được thấy thoải mái và hài lòng về sản phẩm của chúng tôi. Công nghệ của người Hàn Quốc là luôn luôn đi đâu và tiến bộ, nên tôi sẽ học hỏi được rất nhiều về ông, và thật là may mắn là tôi đã được ông truyền đạt kinh nghiệm rất là nhiệt tình và ông cũng khá thân thiện. Nhà khi rất mộng việc, điều mà ông hưởng thụ nhất khi được làm việc ở Huế là gì? 후에에서 일하면서 흥미로웠던 거는 지금 왕궁이 많이 복원이 돼 있긴 한데 지금 소실된 부분이 좀 있어요. 그거를 이제 그래픽으로 다 전체적으로 디지털로 복원하고 거기에 따라서 이제 콘텐츠를 만들면서 좀 예전 모습을 그대로 복원하는 거에 대해서 되게 흥미를 느꼈고요. 그리고 작업을 하면서 후에 왕궁이 되게 크고 웅장한 거에 대해서 좀 놀라움을 가졌습니다. Để có được những sản phẩm thực tế ảo, thật là chân thật và sống động, theo ông cần phải chú ý điều gì? 생동감 있는 가상현실 작품을 만들려면은 일단 세 가지가 필요한데요. 제일 먼저 필요한 것이 실제하고 똑같이 생생하게 나타낼 수 있는 그래픽이 중요하고요. 그 다음에는 그거를 이제 플레이해 줄 수 있는 장비가 필요합니다. 그리고 장비에서 그래픽을 구동할 수 있는 프로그램이 필요한데요. 현재는 장비와 기술적인 부분이 약간 부족한 부분이 있어 실제하고 좀 많이 차이가 있을 수가 있습니다. 하지만 조금만 시간이 지나면은 실제와 똑같은 실감 있는 가상현실 콘텐츠를 즐길 수 있을 것으로 예상을 하고 있습니다. Ông có thể giới thiệu ngắn gọn một vài sản phẩm sắp ra mắt dành cho du khách khi tham quan kinh thành Huế không ạ? 우선 기존에 서비스하고 있는 콘텐츠부터 먼저 설명을 드리면요. 왕궁 전체를 디지털로 복원해서 하늘을 날면서 이제 감상할 수 있는 시뮬레이터가 있고요. 그 다음에 소실된 건물을 직접 다 복원을 해가지고 바로 옆에서 만지듯이 느낄 수 있는 비콘이라는 콘텐츠가 있습니다. 그리고 왕궁을 멀리서 넓게 볼 수 있는 텔레스코프 콘텐츠가 있고요. 카이딘 왕릉을 VR센터 안에서 실제 감상할 수 있는 카이딘 왕릉 콘텐츠가 있습니다. 올해 출시 예정인 콘텐츠는 세 가지가 있는데요. 하나는 선글라스 같은 안경을 끼고 응원봉 같은 건물을 바라보게 되면은 건물 모양과 위치를 인식해가지고 예전에 거기서 진행되었던 예전 행사를 볼 수가 있습니다. 그리고 부스 안에서 사진을 찍게 되면은 AR 기술을 이용해서 사진과 후에의 멋진 배경을 합성해서 카드 타입으로 평생 동안 간직할 수 있는 카드 타입의 기념품을 출력해주는 서비스가 출시될 예정이고요. 뒤에 보는 것처럼 큰 대형 스크린에 미디어월이라고 하는데요. 큰 대형 스크린에 왕궁의 역사, 전통, 문화, 음식, 다양한 후의 왕궁과 후에 관련된 영상을 감상할 수가 있습니다. 이 모든 것이 올해 출시될 예정입니다. Cuộc cách mạng công nghệ 4.0 đang nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch của tỉnh Thừa Thiên Huế. Ông nghĩ gì về điều này? 4차 혁명 기술 중에 핵심 기술 중에 하나인 가상현실 기술을 이용해서 지금 후에 콘텐츠를 제공하고 있는데요. 유네스코 세계문화유산의 일부인 후에 왕궁에서 이런 VR 센터를 운영하는 것에 대해서 큰 자부심을 느끼고 있습니다. 그리고 앞으로 새로운 기술이 나오면은 계속 콘텐츠를 업그레이드해서 왕궁을 홍보하고 그리고 후예와 후예 왕성이 계속 발전할 수 있도록 콘텐츠 업그레이드와 새로운 콘텐츠를 계속
제공할 예정입니다. Không chỉ chỉnh chu trong công việc, sống ở Huế, ông Lee Kang Ho còn muốn khám phá thêm nhiều không gian đặc sắc của Huế. Đó cũng chính là cách làm giàu thêm vốn văn hóa của bản thân. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng ghé qua một không gian như vậy. Không gian nghệ thuật trúc chỉ của họa sĩ Phan Hải Bằng một ngày mùa xuân. Lần đầu tiên đặt chân đến đây, ông Lee Kang Ho thích thú khi biết rằng trúc chỉ là nghệ thuật chế tác giấy thủ công trong giai đoạn cuối cùng khi xeo giấy, cho phép các nghệ sĩ tạo tác các tác phẩm trực tiếp lên khuôn giấy. Các ý tưởng sáng tạo, bố cục họa tiết tạo hình được thực hiện ngay trong quá trình này với sự tác động của nước để tạo nên sự dày, mỏng trên nền giấy. Sau đó, các hình ảnh sắc độ sẽ hiện rõ khi có hiệu ứng ánh sáng xuyên qua. Sau hơn 11 năm tìm tòi, sáng tạo, giờ đây, những du khách nước ngoài như Lee Kang Ho đã có thể chiêm ngưỡng các sản phẩm độc đáo và mới lạ của họa sĩ Phan Hải Bằng. Đó là sự kết hợp với các nghề thủ công truyền thống khác của Huế như làng tranh truyền thống Sình, mây tre đăng bao la, nghề làm nón, nghề thêu, nghề làm lòng, dù tre. Ở đâu đó trong một cái tác phẩm cho dù không liên quan gì đến Huế, chẳng hạn như chỉ là một cái bức về hoa sen bình thường, nhưng mà có những cái mốt típ của Huế, kiến trúc trang trí kiến trúc cung đình hoặc dân gian đều được chúng tôi nhắc lại ở trong các cái tác phẩm, và chính từ cái điều đó làm cho người xem có một cái cảm nhận về một cái tình Huế mà không cần phải là vẽ hẳn ra là một cái biểu tượng đặc trưng của Huế. Điều mà thú vị của hôm nay đó chính là một người Hàn Quốc có một cái sự tương đồng nhất định về cái văn hóa châu Á, đồng thời là trong cái nghề giấy thì ở cái hanchi của cái đất nước Hàn Quốc là cũng đã là một cái giá trị tương tự như là washi của Nhật hoặc là xuyến chỉ của Trung Quốc. Thì và khi mà gặp được với trúc chỉ thì cái điều mà làm cho anh chàng này có một cái sự hứng khởi và thú vị đó chính là cái ý niệm mà làm cho giấy có thể trở thành một cái tác phẩm tự thân và độc lập. Thì chính cái điều này làm cho cái mục đích mà chúng tôi đặt ra, chúng tôi tin hơn vào cái công việc mà chúng tôi đang làm, rằng là cái giá trị mà chúng tôi chia sẻ không chỉ là một cái loại giấy mới, không chỉ là một cái nghệ thuật giấy mới, mà còn trong đó còn có thể là một cái giá trị văn hóa mới, và cũng có thể là một cái truyền thống mới trong thời gian tiếp theo khi mà chúng tôi hội đủ các cái yếu tố về thẩm mỹ, về giáo dục và về tính xã hội. Ông Lee, trước khi đến đây thì ông đã biết gì về trúc chỉ chưa ạ? 이 프로그램을 시작하기 전에 쪽지에 대해서는 잘 몰랐고요. 그리고 인터넷으로 좀 찾아보고 왔습니다. 그리고 쪽지하고 한국의 한지 예술이 좀 어떤 게 다른지, 어떤 게 같은 게 있는지 좀 비교를 좀 하고 시험에 참여를 하게 되었습니다. Theo như Nhã Kỳ được biết thì ở Hàn Quốc có nghệ thuật làm giấy hanchi rất là độc đáo. Vậy không biết là có điểm tương đồng hay là khác biệt gì giữa nghệ thuật giấy hanchi của Hàn Quốc và trúc chỉ của Việt Nam không ạ? 베트남의 죽지와 한국의 한지는 종이라는 공통점이 있긴 하지만 상당히 다른 부분이 많습니다. 일단 재료부터 한국의 한지는 당나무의 껍질을 이용하고 있는데요. 베트남의 죽지는 바람나무의 껍질을 이용하고 있고요. 한국의 한지와 다르게 베트남의 죽지는 종이의 두께에 따라서 빛의 양이 조절이 되어 아주 은은하고 아름다운 예술품이 만들어집니다. 한국에 없는 아주 독특한 예술이라고 생각합니다. Điều gì đã làm ông ấn tượng nhất khi được trải nghiệm làm trúc chỉ ở tại đây? 체험하기 전에 처음에는 쪽지 예술품 만드는 게 좀 어려울 거라고 생각을 했습니다. 근데 직접 체험을 하고 나니 어린애도 즐길 수 있을 정도로 좀 쉬웠다는 걸 느꼈고요. 그리고
단지 종이를 이용해서 후에 자연과 뭐 사물을 다양하게 표현할 수 있는 방법이 좀 신기했습니다. 그리고 쪽지를 체험하고 나서 이제 안에 들어와서 작품들을 감상을 했는데요. 벽에 있는 그 그림들 중에 제가 그 연꽃과 나무들을 좋아하는데 앞에 있는 큰 작품에 연꽃하고 나무가 이렇게 아름답게 묘사가 되어 있었습니다. 저 그림을 봤을 때는 마음이 편안하고 안정이 되는 느낌을 받았습니다. Vâng, nhiều người nói là nghệ thuật làm nên cuộc sống. Vậy ông nghĩ gì về điều đó? 잘 만들어진 예술품은 보는 사람들로 인해 마음의 안정과 평화를 느끼게 합니다. 예술품이 일반적으로 전시관 같은 데 전시가 될 수도 있지만 일상생활에도 그대로 사용이 됩니다. 그리고 저는 개인적으로 자기의 느낌을 살려서 찍는 사진이나 사진을 편집해서 음악을 넣고 SNS 올리는 행위 자체도 저는 예술이라고 생각합니다. 그래서 예술과 삶은 밀접한 관계가 있고 서로 뗄래야 뗄 수 없는 관계라고 생각합니다. Vâng, có thể thấy không gian Trúc Chỉ đã giúp cho Lee Kang Ho có thêm được những cảm nhận đẹp về nghệ thuật và con người xứ Huế. Với người đàn ông này, Huế luôn khác biệt và ấn tượng. Đài nồi Kinh Thành Huế chính là điểm đến yêu thích của ông trong suốt 2 năm sống ở đây. Dù công việc khá bận rộn, ông Lee Kang Ho vẫn luôn hào hứng khi được lang thang từng ngóc ngách trong kinh thành Huế. Ông cảm thấy tự hào và hạnh phúc khi khám phá những nét văn hóa, kiến trúc và tìm hiểu lịch sử nơi đóng đô của Vương triều nhà Nguyễn trong suốt 140 năm, từ năm 1805 đến năm 1945, từng được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Không chỉ là nơi ghi đậm dấu ấn lịch sử của dân tộc, khu Đại Nội Huế còn nổi tiếng với nét đẹp kiến trúc đáng tự hào. Kiến trúc của phương Tây kết hợp một cách tài tình với kiến trúc cung đình Huế. Tham gia các lễ hội văn hóa được tổ chức tại kinh thành Huế cũng là một điều vô cùng tuyệt vời khi sống ở Huế. Đối với ông Lee, đó không chỉ là công việc mà còn là những trải nghiệm tuyệt vời giúp ông hiểu và yêu quý hơn những giá trị văn hóa lâu đời của kinh đô cũ Việt Nam. Ông Lee thân mến, không biết mỗi lần được ghé thăm kinh thành Huế như thế này thì ông khám phá thêm được những điều gì? 처음 방문했을 때는 왕궁의 크기와 건물의 크기에만 주로 관심이 갔었고요. 그리고 크기에만 주로 신경을 써서 관광을 했습니다. 근데 2년 있으면서 자주 오다 보니까 건물에 각각 건물에 새겨져 있는 문양들이 많았고요. 그리고 구정이라든가 섬세하게 새겨진 문양들이 많아서 그런 쪽에 주로 관심이 또 가게 됐습니다. 그리고 한국과 다르게 베트남은 좀 더운 나라라서 사계절이 없는 줄 알았는데 베트남도 나뭇잎이 새싹이 나고 그리고 낙엽이 지는 계절의 변화가 조금씩 느껴지기 시작했습니다. 그리고 가끔 왕궁을 방문할 때 수문장 교대식이라든가 대나무 세우기 그런 행사를 체험할 수가 있어서 또 다른 행운처럼 느껴졌습니다. Và khi được chứng kiến những lễ nghi cung đình Huế xưa thì ông đã có cho mình những cảm nhận như thế nào? 2019년도 처음 왔을 때는 왕궁의 행사나 이런 거에 대해서는 별로 좀 관심이 없었습니다. 근데 2년 있으면서 왕궁 행사에 좀 관심이 많이 갔고요. 그리고 이번에 대나무 세우기라든가 봄의 향연 같은 그 축제를 제가 직접 관람을 하게 됐습니다. 그런데 이런 축제는 한국에는 좀 없는 것 같아가지고 좀 독특하게 생각을 했고요. 특히 봄의 향연 같은 경우는 이 코로나 시국에도 1회였는데 외국인으로서 제가 참여를 하게 되어 어떤 면에서 보면은 되게 기쁘고 영광처럼 느껴졌습니다. Nhà kia biết rằng ở Hàn Quốc cũng có khá nhiều cả cung điện uy nghiêm, có lịch sử từ rất lâu đời. Vậy ông có thể nói một đôi chút về nét tương đồng của cả cung điện ở Hàn Quốc và ở Huế được không ạ? 한국 궁전과 후의 왕궁은 건물 구조라든가 배치가 한국 많이 다릅니다. 그런데 근정전이라는 건물이 있는데 한국 궁전하고 후의 궁전 이름이 똑같았습니다. 그리고 기능이라든가 이름이 같은 것들이 많아서 처음에 공부할 때 많은 도움이 되었고요. 그리고 한국 궁전도 그렇고 후의 왕궁도 그렇고
돌이라든가 나무라든가 자연과 건물이 잘 어울리게 배치를 했다는 것에 대해서는 같은 공통점이 있다고 좀 느껴졌습니다. Ông Ly à, với ông thì Huế là một thành phố như thế nào và ông yêu thích điều gì ở thành phố này? 저에게 후회는 역사와 전통이 흐르는 도시이고 좀 사랑이 넘치는 도시인 것 같습니다. 그리고 시간이 지나면서 좀 느낀 부분인데요. 후에 사람들이 마음씨가 곱고 좀 착한 분들이 많은 것을 좀 느꼈습니다. 앞으로 있으면서 좀 많은 후에 분들을 좀 만나고 싶습니다. Về sống ở Huế 2 năm, không biết đời sống của ông có thay đổi gì nhiều không? 개인적으로는 후에 처음 왔을 때 음식하고 날씨 때문에 고생을 좀 많이 했습니다. 그런데 주위에 도와주는 사람들이 있어서 좀 쉽게 적응을 할 수가 있었고요. 지금은 아무 어려움 없이 잘 지내고 있습니다. 업무적으로도 문제가 좀 있었는데요. 한국과 베트남이 좀 달라서 좀 적응하는 데 어려움이 있었습니다. 그러나 이번에 그 HMCC에 새로 부임해 오신 중 원장님, 하이중 본장님, 빙 실장님, 그리고 같이 일했던 항 사장님, 그리고 직원들 도움을 받아 어려운 문제를 좀 잘 해결할 수가 있었습니다. 이번 기회에 그분들께 좀 감사하다는 인사를 좀 드리고 싶고요. 그리고 이런 경험을 하게 해준 후예TV에도 감사의 말씀을 전하고 싶습니다. 지금은 코로나 상황이라서 좀 어려움이 있긴 한데 코로나가 안정이 되면은 한국과 후예를 오가면서 양국의 문화 교류와 그리고 후예 발전에 좀 더 기여를 하고 싶습니다. Xin cảm ơn những chia sẻ thú vị của ông Ly Cang Ho trong chương trình ngày hôm nay. Nhạc Kỳ mong rằng ông sẽ có được niềm vui khi tiếp tục làm công việc của mình yêu thích và dành tình yêu cho Huế. 오늘 이렇게 같이 여행도 하고 이렇게 좋은 경험을 하게 해주셔서 감사합니다. 그동안 체험하고 싶었던 문화 체험이 좀 많았었는데요. 오늘 그 중에 하나를 할 수가 있었습니다. 이 부분에 대해서 TRT 후예 방송국에 무한한 감사를 드립니다. 감사합니다. Xin chào, tạm biệt, hẹn gặp lại. 2 năm sống ở Huế, ông Ly Cang Ho biết ơn những gì đã có được từ thành phố này. Đối với ông, Huế đã trở nên thân thuộc và đáng yêu theo cách của riêng mình. Chính những trải nghiệm văn hóa đẹp đã khiến cho cuộc sống của mỗi người trở nên vui vẻ và hạnh phúc hơn. Kỹ sư chuyên Huế Đức Văn Người đến đây cũng xin được khép lại. Nhạc Kỳ xin chào tạm biệt quý vị và các bạn.